Sau chuyến thăm Oxford 3 ngày, trường của mình tiếp tục có một hoạt động dã ngoại khác. Lần này, mình sẽ đi tới một nơi có tên gọi nghe khá là buồn cười và khó tin. Vâng, đó là thị trấn Bath. Và trước khi khám phá thị trấn này, mình sẽ chia sẻ một vài thông tin về nguồn gốc của tên thị trấn này nhé. Tên thị trấn này được bắt nguồn từ các bồn tắm thời La Mã nổi tiếng. Vào năm 43 trước công nguyên, người La Mã xây các bồn tắm như là một phần nhà spa của họ và đặt tên nó là Aquae Sulis, nghĩa là nguồn nước của nữ thần địa phương Sulis. Vào năm 1585, nữ hoàng Elizabeth I đã tuyên bố Bath là một thị trấn. Thị trấn được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới này cách London khoảng 185 km và nằm gần thành phố nổi tiếng Bristol ở miền Tây Nam nước Anh. Thời tiết tại Bath vào tháng 7 có thể nói là na ná với thời tiết Đà Lạt vào những tháng đầu mùa xuân. Nhiệt độ cao nhất thường không vượt quá 22 độ C và không thấp hơn 13 độ C vào ban đêm. Sẽ thật là thiếu sót nếu như các bạn không dành một khoảng thời gian dài để đi bộ trong thị trấn Bath. Nhờ không khí trong lành, thời tiết nắng đẹp và những con phố cổ sạch sẽ, đi bộ tại đây sẽ giúp các bạn có đầu óc thoải mái bên cạnh việc rèn luyện thể lực. Bên cạnh số lượng cửa hàng lưu niệm khá lớn, Bath thường đón những buổi biểu diễn đường phố về các chủ đề như ảo thuật và âm nhạc. Có thể nói Bath Abbey là điểm đến nổi tiếng nhất khi nhắc đến Bath. Đây là một nhà thờ giáo xứ được hoàn thành vào năm 1572. Từ trên cao nhìn xuống, nhà thờ có hình chữ thập Thiên Chúa. Cách nhà thờ khoảng 200m là cây cầu mang tên Pulteney. Cây cầu Pulteney được hoàn thành vào năm 1774 và bắc qua sông Avon. Được thiết kế bởi Robert Adam với kiến trúc cổ điển thời kỳ trung đại ở châu Âu. Cây cầu có các gian hàng nhỏ trải dài khắp hai bên. Cây cầu được xây dựng lại với thiết kế khá giống với bản gốc sau khi bị phá hủy bởi ngập lụt ở cuối thế kỷ 18. Hiện tại, cầu Pulteney dài 45m, rộng 18m và được sử dụng bởi taxi, xe buýt cũng như là người đi bộ. Tiếp theo là Circus. Đây là một con đường được bao quanh bởi những căn nhà phố cao và cổ kính, tạo thành một vòng tròn với 3 lối vào. Con đường được thiết kế bởi kiến trúc sư nổi tiếng John Wood vào giữa năm 1754 và 1768, đồng thời cũng được coi là một ví dụ nổi bật của phong cách kiến trúc Georgian. Đường tròn Circus được chia ra làm 3 phần bằng nhau, cùng với một công viên nhỏ ở trung tâm. Mỗi phần đều hướng thẳng về một trong 3 lối vào con phố này. Ngoài ra, các bạn có thể ghé thăm các địa điểm nổi tiếng khác ở Bath như Parade Gardens, Royal Crescent, The Roman Bath hay là Theatre Royal. Khoảng 3 ngày sau khi đi Bath, nhà trường tiếp tục tổ chức một hoạt động dã ngoại trong ngày. Địa điểm lần này là thủ đô London, một trong những thành phố sôi động và nổi tiếng bậc nhất châu Âu. Trong ngày hôm nay, mình sẽ đi bộ dọc một đoạn sông Thames, qua công viên St. James để đến cung điện Buckingham. Sau đó, mình đi ra bờ sông để lên phà, bắt đầu hành trình du ngoạn trên sông Thames nổi tiếng của Anh trong khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ. Kết thúc chuyến du ngoạn, mình đi bộ ra chợ Covent Garden, nơi mọi người sẽ tản ra và đi khám phá khu vực xung quanh.
Đó là một ngày mà thời tiết có phần oi bức vào giữa tháng 7 của London đã khiến hành trình đi bộ trong trung tâm thành phố của mình trở nên khá khó khăn và mệt mỏi hơn bình thường. Tuy nhiên, sự háo hức vì lần đầu đến thủ đô của Anh đã phần nào xua tan đi những mệt mỏi của mình. Trên quãng đường đi bộ ra cung điện Buckingham, mình cũng có thời gian để thăm thú các công trình ở khu Westminster, trong đó có tòa tháp Big Ben hiện đang được tu sửa lại. Sau khi đi bộ khoảng 20 phút, mình đến cung điện Buckingham, nơi ở của nữ hoàng Elizabeth II trong khoảng 67 năm tính đến thời điểm hiện tại. Được hoàn thành vào năm 1703, cung điện có 775 căn phòng, được định giá cao nhất khoảng hơn 5 tỷ đô la. Để ghé thăm Buckingham, các bạn nên đến vào mùa hè. Ngoài ra, thời điểm đẹp nhất trong ngày để đến cung điện là khoảng 11 rưỡi trưa, khi khách du lịch có thể chiêm ngưỡng quá trình thay ca của lính hoàng gia. Bây giờ mình sẽ đi bộ từ cung điện ra bờ sông Thames để chuẩn bị đi phà du ngoạn trong vòng 1 tiếng. Đây là một trong những phương tiện các bạn nên sử dụng khi khám phá London. Lý do đầu tiên là chi phí. Một chuyến khứ hồi du ngoạn trên sông của mình khi đi từ Westminster ra Tower Bridge có mức giá khoảng 12 bảng, tức khoảng 350.000 đồng. Trong đó khi đó, nếu sử dụng taxi để đi một chiều trên cùng quãng đường sẽ có giá lên tới 20 bảng, tức khoảng 580.000 đồng. Một lý do nữa để các bạn lựa chọn đi phà du ngoạn đó là việc các bạn sẽ được ngắm nhiều danh lam thắng cảnh hơn cùng một lúc, hơn là đi taxi hoặc tàu điện rồi đi bộ đến từng địa điểm. Chưa kể nếu đi taxi thì khả năng tắc đường dẫn đến việc mất thêm thời gian và chi phí cũng khá là cao. Và ở trên chuyến du ngoạn này thì các bạn sẽ được ngắm nhìn rất nhiều địa điểm nổi tiếng của London như London Eye, tháp Big Ben, cây cầu Millennium độc đáo hay là khách sạn cao 87 tầng có tên là The Shard và vân vân. Kết thúc chuyến du ngoạn tuyệt vời trên sông Thames, mình đi bộ ra khu chợ Covent Garden, nơi mình và các bạn trong trại hè sẽ tản ra để khám phá các khu vực xung quanh. Điều mà mình cảm thấy hơi tiếc một chút, đó chính là thời gian mình ở London quá ngắn, khiến mình không có đủ thời gian để khám phá thêm các địa điểm nổi tiếng khác.